Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ đến phần Fluency Time cuối cùng của sách Family Tree mọi người ha. Rồi bây giờ mình cùng nghe phần hội thoại trước. Read and say. Number 1. Where did you go on holiday? I went to New York with my parents. Wow! Lucky you! What was it like? It was brilliant. I had a great time. Number 2. What was the best part? We went sightseeing and shopping. We bought lots of souvenirs. Here. Cool! Thanks, Anna. Rồi, where did you go on holiday? Vào cái kỳ nghỉ thì bạn đã đi đâu? I went to New York with my parents. Tớ đã đi đến New York với ba mẹ của tớ. Wow, lucky you là bạn thật là may mắn. Lucky là may mắn. What was it like là nó trông như thế nào, chứ không phải là thích, nó trông như thế nào. New York thì như thế nào. It was brilliant, hoặc là chuyến đi như thế nào. Thì nó xuất sắc, brilliant. I had a great time, tớ đã có một khoảng thời gian tuyệt vời. What was the best part? Part là cái phần nào là tuyệt vời nhất, là bạn thích nhất á. We went sightseeing. Sightseeing là đi ngắm cảnh. And shopping và mua sắm. We bought lots of souvenirs. Chúng tôi đã mua rất nhiều souvenir là quà lưu niệm. Here, đây này. Cool, thật là ngầu. Thanks Anna, cảm ơn Anna. Rồi, bây giờ phần nghe này mọi người sẽ xem qua 4 câu này trước. Rồi mình cùng nghe những cái phần hội thoại nhỏ nhỏ và sau đó mình khoanh tròn từ đúng mọi người ha. Listening 146. Listen and circle. Number 1. Where did you go on holiday, Tom? Did you go to the mountains? No, I didn't. That's boring. Did you go to the city? No, we didn't. We went to the beach. Number 2. Who did you go with? Your parents? No, they stayed at home this year. Oh! Did you go with Grandma and Grandpa? No, I didn't. I went with my aunt and uncle and my cousins from Australia. They're very nice. Number 3. What was it like? Was it a relaxing holiday? No, it wasn't very relaxing. We did lots of different things. Was it tiring? No, it was very exciting. I had a great time. Number 4. What was the best part? Oh, there were lots of good parts. Did you buy any souvenirs? No, I don't like shopping, but I went snorkeling and I saw lots of amazing fish. That was the best part. It was brilliant. Wow! Lucky you! Rồi, ok mọi người ha. Tiếp theo phần speaking của mình là talk with your friend. Đầu tiên mình sẽ có những cái nơi nè và những cái cảm xúc, sau đó là những cái hoạt động. Thì đầu tiên mình hỏi là where did you go on holiday? Mình sẽ trả lời là I went to the mountains with my family. With my gì đó, friends, family hay là cousin gì thì tùy mọi người ha. What was it like? Nó như thế nào? It was very exciting là dạng hào hứng. Relaxing, thư giãn và brilliant là xuất sắc. What was the best part? Là cái phần nào bạn thích nhất, tuyệt nhất. Thì mình trả lời ở cái cột ô thứ 3 là we went hiking and we stayed in a tent. Chúng tôi đã đi leo núi và đã ở trong một cái lều. Rồi, tiếp theo phần 2 mình là make a photo album, là một cái album ảnh. Cut out the photo album page. Mình sẽ cắt cái trang album ảnh ra. Write your name on the front of your album. Viết tên ở phần phía trên. Choose your favorite holiday photos. Là mình lựa chọn. Choose là lựa chọn những bức ảnh về kỳ nghỉ mà mình thích. Or draw pictures of your holiday. Hoặc là mình vẽ bức tranh về kỳ nghỉ của mình. Write about each picture. Là viết về mỗi cái bức tranh này. Sau đó mình cùng nói với bạn của mình. Và mình cũng hỏi những cái câu là where were
you in this photo? Bạn là người nào? Bạn là ở đâu trong cái bức tranh này? I was on the beach with my brother and my cousin. Ý là cái bức tranh này của bạn là được chụp ở đâu á? Ở bãi biển cùng với anh và những cái người người anh em họ. Where did you do on the beach? Bạn đã làm gì? We played volleyball every day. Chúng tôi đã chơi bóng chuyền mỗi ngày. What was it like? It was brilliant. I love playing football. Thì cái phần này mình nói tự do, cho nên là mình sẽ kết hợp những cái gì mà mình biết để mình nói trong phần này, nhưng mà thì mình cứ đảm bảo đi theo cái cấu trúc của những câu hỏi này là được mọi người. Rồi phần 4 thì mình sẽ nói thành nguyên một đoạn bằng cách là mình trả lời 5 cái câu hỏi ở phía bên phải ha. Mấy câu này thì mọi người biết rồi ha. Rồi, tiếp theo phần review, đầu tiên là ôn tập từ vựng, mọi người sẽ điền từ vào. Rồi bây giờ tới phần đọc hiểu. Emma is going to Italy on holiday. Is going to là gì? Thì tương lai gần, biểu thị. Ý nghĩa là sẽ, mình dịch là sẽ. Emma sẽ đi đến Ý vào kỳ nghỉ. She's putting all her things in her suitcase now. Cô ấy đang để tất cả mọi thứ vào cái vali. Bây giờ cô ấy đang để mọi thứ vào cái vali. She's going to take her. Cô ấy sẽ lấy cái gì đó của cô ấy to use after swimming, để sử dụng sau khi mà bơi. She's going to take her. Và cô ấy cũng sẽ lấy cái gì đó to brush her teeth, để đánh răng. She's going to take some to wash her hair. Wash her hair là để gội đầu. And she's going to take her to brush her hair là để chải tóc. She's to take some because sun is very hot in Italy. Bởi vì mặt trời thì rất là nóng ở Italy. Tiếp theo mình cùng nhìn bức tranh và mình khoanh tròn vào cái từ nào mà đúng trong cái bức tranh này mọi người ha. Rồi, phần này thì dễ mọi người ha, toàn là những từ cũ à. Number 4 của mình thì mình trả lời là yes hoặc no cho cái câu hỏi yes no ở thì quá khứ đơn. Did the family stay in a house last Saturday? Là gia đình có ở trong một cái ngôi nhà vào thứ Bảy tuần trước hay không? Này là họ đang ở bên ngoài vườn mọi người, không phải ở trong nhà, nên là trả lời no they didn't. Rồi, những câu sau thì mọi người tự làm nha. Phần 5 là mình viết những cái từ viết tắt của động từ to be, là am là phải m, is là phải s và are là phải re ha. My family and I are very happy. We are going to visit our cousin next week. Chúng ta sẽ đi thăm cái anh chị em họ vào tuần tới. Our cousin lives near the beach, so they going to take us to the beach every day. Take ai đó đi đến đâu là mình dẫn đi, mình đưa đi, dẫn đi biển mỗi ngày. So they, rồi. I goes to swim in the sea. My brother doesn't like swimming. He going to play volleyball on the beach. Mom is happy because she going to read her new book. We going to have a great holiday. Rồi, phần này không có từ mới mọi người ha. Tiếp theo là phần ôn tập về phát âm á, thì mọi người cùng điền cái phần từ vựng này vào và mình đọc thôi. Rồi, phần đọc mở rộng sẽ là về trường học. How do you think the people feel? Bạn nghĩ rằng mọi người ở đây sẽ cảm thấy như thế nào? Rồi. Đầu tiên mình sẽ cùng nghe phần bài này trước mọi người ha. Listening 147. Listen and read. First term at Mallory Towers. First Term at Mallory Towers is the first book in the Mallory Towers series. Enid Blyton wrote the series between 1946 and 1952. Mallory Towers is a boarding school for girls. The girls live there during the school term. There are 6 books in the Mallory Towers series. Each book is about 1 year at the school. The main character in the Mallory Towers stories is Daryl Rivers. In first term at Mallory Towers, Daryl leaves her home to travel to her new school. Daryl is very excited when the taxi arrives to take her and her mother to London. When they arrive at the station, they see lots of other girls in Mallory Towers uniforms on the platform. Daryl feels nervous when she sees all the girls, because she doesn't know any of them. A friendly girl called Alicia Johns shows Daryl what to do. They get onto a special train for Mallory Towers students. Daryl feels lonely when her mother leaves the station, but Alicia makes Daryl feel better. Daryl meets 2 other new students on the train. Their names are Sally and Gwendolyn.
By the time the train arrives at Mallory Towers, Daryl has 3 new friends and she is very happy. Daryl likes Mallory Towers. The school looks like a castle. There are 4 boarding houses at the school. Their names are North Tower, South Tower, West Tower, and East Tower. Daryl's boarding house is North Tower, and her house mistress is called Miss Potts. The headmistress is called Miss Grayling. Miss Grayling tells the girls that it is very important to become good, strong women and to help others. Daryl tries hard to be good, but she sometimes makes mistakes. First term at Mallory Towers is a funny, exciting story with interesting characters. The story is full of great adventures and it has a happy ending. It made me want to read more about Daryl and her friends in the other Mallory Towers books. Natalie, aged 9. First term là cái học kỳ đầu tiên ở Mallory Towers. Rồi, is the first book là quyển sách đầu tiên in Mallory Towers series. Series là một cái chuỗi của phim hoặc là của truyện. Anna Byron wrote the series between 1946 and 1952. Eric đã viết cái series này vào giữa năm 46 và năm 1952. Mallory Tower is a boarding school for girls. Là cái Mallory Tower là một cái trường học nội trú. Boarding là nội trú cho những cái cô gái, chỉ cho con gái thôi. The girls live them during the school term. Là những cái bé gái sẽ sống ở đó trong cái khoảng thời gian học kỳ khi mà đi học á. Học kỳ của trường học. There are 6 books in the Mallory Tower series. Each book is about 1 year at the school. Mỗi quyển sách là 1 năm ở trường. The main character in Mallory Tower's story is Daryl Rivers. Character là nhân vật, main là chính, nhân vật chính trong cái bộ truyện này là Daryl Rivers. In first term at Mallory Towers, Daryl leaves her home to travel to her new school. Daryl leaves home là rời khỏi nhà. To travel là để đi đến cái ngôi trường mới. Daryl is very excited là rất hào hứng. When the taxi arrives, khi mà cái taxi đến, arrives là đến, to take her, để đón cô ấy and her mother to London, và mẹ cô ấy đến London. When they arrive at the station, khi mà họ đến cái nhà ga, they see lots of other girls, họ nhìn thấy rất là nhiều những cái bé gái khác, cô gái khác ở Mallory Tower uniforms, trong cái bộ trang phục. Uniform là đồng phục, trong bộ đồng phục của Mallory Tower. On the platform là ở trên sân ga. Daryl feels nervous. Daryl cảm thấy nervous là hơi bồn chồn, lo lắng. When she sees all the girls, khi mà cô ấy nhìn thấy tất cả những cái bạn gái ở đó. Because she doesn't know any of them, bởi vì cô ấy không biết ai trong số họ cả. Any là bất kỳ. A friendly girl, một cái cô gái thân thiện, called Alicia. Gọi là Alicia Jones, show Daryl what to do. Show tức là chỉ cho Daryl phải làm cái gì đó. They get onto a special train. Họ get onto là đi lên. Special train là một chuyến tàu đặc biệt for Mallory Tower students, chỉ dành cho học sinh của Mallory Tower. Daryl feels lonely when her mother leaves the station. Daryl cảm thấy là lonely là cô đơn khi mà mẹ cô ấy rời khỏi nhà ga. But Alicia makes Daryl feel better. Nhưng Alicia đã làm cho Daryl cảm thấy tốt hơn. Make someone feel better. Daryl meet 2 other new students on the train, là đã gặp thêm 2 học sinh mới nữa ở trên cái chuyến tàu. Their names are Sally and Gwendolyn. By the time the train arrives at Mallory Tower, trước khi mà chuyến tàu đến đây thì Daryl has 3 new friends and she's very happy. Thì cô ấy đã có 3 người bạn mới và cô ấy rất là hạnh phúc. Daryl likes Mallory Tower. Daryl thì thích cái trường học này. The school looks like a castle. Ngôi trường này giống như, look like là trông giống như một cái castle là lâu đài. There are 4 boarding houses at the school. Có 4 cái giống như cái dãy nhà nội trú ở trường. Their names are North South. Tên của chúng là North South là tòa phía Bắc, South Tower là tòa phía Nam, West Tower và East Tower là tòa phía Tây và tòa phía Đông. Daryl's boarding house is North Tower, và cái nhà nội trú của Daryl là tòa phía Bắc. And her house mistress is called Miss Pot.
Mistress ở đây là quản lý ngôi nhà. Quản lý ngôi nhà là cô đâu rồi? Cô Pot. And the head mistress là tổng quản lý. Head là cái người đầu tiên giống như hiệu trưởng mọi người ha. Tổng quản lý là Miss Railing, là cô Railing. Miss Railing tells the girl, cô Railing nói với những cô gái đó là it's very important, nó thì rất là quan trọng, to become, để trở thành strong, good strong woman, những cô gái mạnh mẽ và tốt bụng, and to help others, và giúp đỡ những người khác. Daryl tries hard to be good. Daryl try hard là rất là cố gắng hết mình, to be good để tốt hơn, để trở nên tốt. But she sometimes makes mistake, nhưng đôi khi cô ấy vẫn makes mistake, là có những cái lỗi á, cái sai lầm, có những cái lỗi. First time of Mallory Tower is a fun, exciting story. Đây là một câu chuyện. Exciting là hào hứng, fun là vui nhộn. With interesting characters, với những cái nhân vật thú vị. The story is full of great adventures. Câu chuyện thì full of là đầy những cái adventure, là những cái chuyến gọi là khám phá tuyệt vời. And it has a happy ending, và có một cái kết thúc vui vẻ, kết thúc tốt đẹp. It makes me want to read more. Nó làm cho tôi muốn đọc nhiều hơn về Daryl và những người bạn của ấy trong Mallory Tower Books. Natalie, 9 tuổi. Rồi, phần số 2 á, thì mọi người chỉ cần nối cái cột bên trái và cột bên phải cho nó đúng ý nghĩa của câu chuyện này. Rồi, tiếp theo mình sẽ cùng nghe về what school event do. The picture shows. Cái bức tranh dưới đây thì nó cho thấy là cái hoạt động, event là sự kiện trường học gì, sự kiện gì ở trường học. Listening 148. Listen and read. Sports Day. My name's Emma, and I'm from Britain. My favourite day in the school year is Sports Day. Sports Day in Britain is lots of fun. Schools usually have Sports Day in the summer, near the end of the school year, because the weather is warm and sunny then. Children run races and try to win prizes or trophies. There is often a skipping race, a sack race. Children stand in a sack and jump along the racetrack, or a three-legged race. Children run in pairs with the left leg of one runner strapped to the right leg of the other runner. Children's parents come to watch Sports Day. Sometimes there are races for mums and dads too. Everyone has a great time. Hi, I'm Takumi. I love Sports Day too. In Japan, we have Sports Day in the autumn or spring because the weather is cooler then. It's too hot to run races in the summer in Japan. We don't have any lessons for a week before Sports Day. We practice our races and events on the school field every day. The teachers always make sure that we drink lots of water because we get hot from all the exercise. There is a big rehearsal on the day before Sports Day to make sure that everything will go well on the actual day. We usually have Sports Day on a Sunday. The school band plays music and we all run races and take part in competitions. It's a wonderful day and we all enjoy it. Ok mọi người, Sport Day là cái ngày thể thao, ngày hội thể thao á. My name's Emma and I am from Britain. My favorite day in the school year is Sport Day. Cái ngày mà tôi yêu thích trong năm đó là cái ngày hội thể thao. Sport Day in Britain is a lot of fun, rất là vui. School usually have Sports Day. Những cái trường học thường họ có ngày hội thể thao in the summer, vào mùa hè. Near the end of the school year, gần là vào cuối năm học. Because the weather is warm and sunny then. Bởi vì lúc đó thời tiết ấm và có nắng. Children run races and try to win prizes and trophies. Những cái đứa trẻ này thì chúng tham gia vào những cái cuộc thi chạy và try là cố gắng để thắng, prize là giải, hoặc là trophy là những cái cúp. There is
often a skipping race, thường thì có cái cuộc thi nhảy, and shark race. Shark race là nhảy bao bố. Người ta mô tả là children stand in a shark. Những đứa trẻ này đứng trong một cái bao bố, and jump along the race track. Và jump along là nhảy theo, race track là cái đường chạy, cái đường nhảy á, cái đường đua á. Or a three legs race. Three là 3, legs là chân, và cuộc thi đua 3 chân. Mô tả là children run in pairs. Những đứa trẻ này nó sẽ chạy theo nhóm, theo cặp. In pairs là theo cặp. With the left leg of one runner. Với một cái chân trái của một người chạy. Trap to cột. Trap là cột, được cột vào cái chân phải của người kia. Chân trái người này chỉ cột vào chân phải người kia rồi chạy. Children's parents come to watch sports day là bố mẹ của những đứa trẻ cũng đến để xem ngày hội thể thao. Sometimes, thỉnh thoảng thì there are races for mom and dad too. Cũng có những cuộc thi cho bố và mẹ. Everyone has a great time. Mọi người đã có một khoảng thời gian tuyệt vời. Hi, I'm Takumi. I love sports day too in Japan. We have sports day in autumn or spring. Autumn là mùa thu, spring là mùa xuân. Because the weather is cooler than. Bởi vì thời tiết lúc đó thì mát mẻ hơn. Cooler là mát mọi người ha. It is too hot to run races in summer in Japan. Nó thì quá là nóng để mà tham gia những cuộc thi, cuộc đua vào mùa hè ở Nhật. We don't have any lesson for a week. Chúng tôi đã không có bất kỳ một bài học nào trong một tuần. Because before sports day, trước cái ngày thể thao, ngày hội thể thao, we practice our races. Chúng tôi luyện tập cho các cuộc thi and events và những cái sự kiện on the school field every day. Ở trên sân trường, school field là trên sân trường mỗi ngày. The teachers always make sure that. Những giáo viên thì luôn luôn make sure là chắc chắn rằng we drink a lot of water. Chúng tôi đã uống nhiều nước. Because we get hot from our exercise. Bởi vì chúng tôi get hot là bị rất là nóng vì tất cả những cái bài thể dục, bài tập. There's a big rehearsal. Rehearsal là cuộc diễn tập. Có một cuộc diễn tập lớn on the day vào cái ngày before, trước khi sports day là ngày hội thể thao. To make sure that, để đảm bảo rằng everything will go well. Cái go well này là diễn ra tốt đẹp. Mọi thứ sẽ diễn ra tốt đẹp on the actual day, vào cái ngày thực sự, ngày thực tế, actual, cái ngày thiệt đó mọi người. We usually have sports day on Saturday. The school band play music, là cái ban nhạc của trường thì chơi nhạc. And we all run races and take part in competitions. Và tất cả chúng tôi thì tham gia vào những cuộc thi, và take part in là tham gia vào những cuộc competition, là những cái cuộc, cũng là cuộc thi mọi người ha. Chúng tôi tham gia vào những cái cuộc đua và những cuộc thi. It is a wonderful day and we all enjoy it. Đó là một cái ngày tuyệt vời và tất cả chúng tôi đều thích thú nó. Rồi bây giờ mình sẽ phần 5 là mình cùng trả lời những cái câu hỏi mọi người ha, không phải là nối nữa mà là trả lời nè. Why do Japanese schools have sport day in autumn? Tại sao những trường học ở Nhật Bản lại có ngày hội thể thao vào mùa thu? Why do British schools have a sport day in summer? Cũng gần như câu ở trên mọi người dịch ha. What do Japanese school do the week before the sport day? Là những cái đứa trẻ ở Nhật thì nó làm gì trong cái một tuần trước khi ngày hội thể thao? Do you have sports day at your school? Là trường của bạn thì có ngày hội thể thao không? Who is your favorite teacher? Why? Ai là người giáo viên yêu thích của bạn và tại sao? Bây giờ là một cái phần đọc mở rộng tiếp theo. Mọi người cùng nghe ha. Listening 149. Listen and read. The Prince and the Pauper. Tom Canty was a boy from a very poor family. His clothes were old and dirty, and he never had enough food. However, Tom believed that he could have a better life one day. He was clever, and he knew how to read and write. He wanted to get a good job and earn enough money to have a house, clothes, and good food. One day, Tom was outside the palace gates when he saw Prince Edward. Tom stood and watched the prince for a while. The guards tried to send Tom away, but the prince stopped them. The two boys were very surprised when they saw each other.
They had very different lives, but they looked just the same. They had the same eyes, the same hair, and the same faces. The only thing that was different was their clothes. Prince Edward invited Tom into the palace, and the two boys talked about their lives. Edward had lots of money, fine clothes, jewels, and plenty of food, but he had to stay in the palace and be quiet and good all the time. Tom had nothing, but he could play in the street with other boys and meet lots of interesting people. "I want to be like you," Tom said to Edward. "You are rich, and you can have everything you want." "I want to be like you," Edward said to Tom. "You are free, and you can do everything you want." "Well, you look just like me, and we are the same age," said Edward. "Let's swap clothes. You can stay here, and I can live with your family for a while." Tom thought this was a wonderful idea. The two boys swapped clothes and looked at each other. "We are like twins," Tom laughed. Before Edward left the palace, he hid a wax disc in a suit of armour. Then he left the palace quickly before the guards found the two boys together. Soon, Edward was with Tom's family, but it was not much fun. Tom's father was unkind. He was often angry, and he shouted at Edward all the time. Edward wanted to leave. He ran away and met a soldier called Miles Hendon. He was a kind man, and he looked after Edward. They had lots of adventures together. Edward didn't really like life outside the palace. He saw that life was very difficult for poor people. He decided to be a good king and help the people of England. Meanwhile, Tom was pretending to be the prince. It wasn't easy. He didn't know how to act or what to say to people. At first, people thought the prince was ill because he seemed so different. But Tom was a clever boy, and he learnt quickly. He had lots of good ideas, and he was good at making important decisions. Soon everyone was sure that the prince was well again. Sadly, the king died while Edward was away. Prince Edward was now the King of England. Tom was very worried. He didn't want to be king. Luckily, Edward heard the news and came back to the palace. He arrived just in time. Tom was about to become the King of England. Edward and Tom tried to tell people the truth. "I'm not Prince Edward," said Tom. "I'm Tom Canty." "I'm the real prince," said Edward. "We're sorry we lied. It was only a game." Edward looked poor and dirty, and people didn't believe that he was the real prince. But Edward took the wax disc from the suit of armour and showed it to everyone. The wax disc was the Great Seal of England. Only the true King of England has the Great Seal. So Edward became king, but he remembered his adventures and the lessons he learned when he was with Miles. He was a good king, and he helped the people of England. He made sure that life was better for poor people. Edward and Tom were very good friends, and Tom became a very important man. He was never poor or hungry again.
Ok mọi người, cái bài này nó hơi dài một chút xíu ha. Giờ mình sẽ đi nhanh nè. The prince là hoàng tử and pauper và pauper. Tom Canty was a boy from a very poor family. Very poor là rất là nghèo. His clothes were old and dirty. Quần áo của anh ấy thì cũ và dơ. And he never had enough food. Enough là đủ. Anh ấy không bao giờ có đủ thức ăn. However, tuy nhiên Tom believed that. Tom tin tưởng rằng he could have a better life. One day, một ngày nào đó anh ấy sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn. He was clever. Anh ấy thì thông minh. And he knew how to read and write. Anh ấy biết cái cách để đọc và viết. He wanted to get a good job. Anh ấy muốn có một công việc tốt and earn enough money và kiếm đủ tiền. To have a house, clothes and good food. Để có nhà, quần áo và thức ăn. One day, một ngày nọ, Tom was outside the palace gate. Tom thì ở bên ngoài cái cổng cung điện. When he saw Prince Edward, khi mà anh ấy thấy hoàng tử Edward. Tom stood and watched the prince for a while. Tom đứng lại đó và nhìn hoàng tử trong một lúc. The guards tried to send Tom away. Turn away là đuổi đi. Guards là những người bảo vệ, những người vệ sĩ này thì cố gắng để đưa Tom đi ra xa. But the prince stopped them. Nhưng mà cái người hoàng tử này thì đã ngăn họ lại. The two boys were very surprised. Hai cái cậu con trai này rất là bất ngờ. Surprise là ngạc nhiên. When they saw each other, khi mà họ nhìn thấy each other là nhau, nhìn thấy nhau. They had a very different lives. Họ có một cái cuộc sống rất là khác nhau. But they looked just the same. Nhưng mà họ trông cái vẻ bên ngoài rất giống nhau. They had the same eyes, same hair and same faces. The only thing that was different, cái điều duy nhất mà khác, was their clothes. Đó chính là quần áo của họ. Prince Edward invited Tom to the palace. Hoàng tử Edward mời Tom đến cung điện. And two boys talked about their lives. Và hai người, cậu con trai nói về cuộc sống của nhau. Edward has a lot of money, fine clothes, jewelry and plenty of food. Edward thì có nhiều tiền nè, quần áo tốt nè, jewelry là trang sức và rất nhiều thức ăn. But he had to stay in the palace and be quiet and be good all the time. Nhưng anh ấy phải ở lại trong cung điện nè, be quiet là phải yên tĩnh nè, phải và khi nào cũng phải cư xử tốt mọi lúc. Tom had nothing. Tom chẳng có gì hết. But he could play in the street. Nhưng anh có thể chơi ở trên đường with other boys, với những cậu con trai khác, and meet a lot of interesting people, và gặp nhiều những người thú vị. I want to be like you, là tôi muốn giống như bạn. Tom said to Edward, you are rich and you can have everything you want. Bạn thì giàu có và bạn có mọi thứ mà bạn muốn. I want to be like you, Edward said to Tom. You are free and you can do everything you want. Bạn thì free là tự do và bạn có thể làm mọi thứ bạn muốn. Well, you look just like me. And we are the same age, said Edward. Edward nói là bạn trông y chang như tôi và chúng ta có cùng độ tuổi á. Let's swap clothes, hãy cùng đổi đồ đi. You can stay here, bạn có thể ở lại đây, and I can live with your family for a while. Và tôi có thể sống cùng với gia đình của bạn trong một khoảng thời gian. Tom thought this were a wonderful idea. Tom thì nghĩ rằng đây là một cái ý tưởng thật tuyệt diệu. Two boys swapped clothes. Hai cậu bé đổi đồ cho nhau. And look at each other, và nhìn vào nhau. We are like twins. Tom laughed. Tom cười và nói là chúng ta thì giống như là anh em sinh đôi vậy đó. Before Edward left palace, trước khi Edward rời khỏi cung điện, he hid là giấu, a watch dish là một cái đĩa mà bằng nến, bằng sáp, in a suit of armor, trong một cái bộ áo giáp sắt. Then he left the palace quickly. Sau đó anh ấy nhanh chóng rời khỏi cái cung điện. Before the guards found the two boys together, trước khi mà bảo vệ đã phát hiện, tức là ra những cậu bé này. Soon Edward was with Tom's family. Sau đó thì Edward đã ở với gia đình của Tom. But it was not much fun. Nhưng mà không có vui vẻ gì nhiều. Tom's father was unkind. Bố của Tom thì không có tốt bụng, không tốt. He was often angry and shouted at Edward all the time. Ông ấy thường tức giận và quát mắng Edward suốt ngày. Edward wanted to leave. Edward muốn rời đi. He ran away. Anh ấy chạy đi khỏi nhà and met a soldier called Mylehadden, và gặp một cái người lính gọi là Mylehadden. He was a kind man and looked after Edward. Ông ấy là một người đàn ông tốt và look after là chăm sóc cho Edward. They had lots of adventures together. Họ có nhiều cái cuộc phiêu lưu cùng với nhau. Edward didn't really like life outside the palace. Edward thực sự không có thích cuộc sống ở bên ngoài cung điện.
He saw that life was very difficult for poor people. Anh ấy nhìn thấy rằng cuộc sống rất là khó khăn cho người nghèo. He decided to be a good king. Anh ấy đã quyết định trở thành một vị vua tốt and help the people of England, và giúp đỡ người dân ở nước Anh. Meanwhile, trong khi đó, Tom was pretending to be a princess. Pretend là giả vờ. Tom giả vờ như là một cái hoàng tử. It wasn't easy. Nó không dễ. He didn't know how to act. Anh ấy không biết làm sao để cư xử, để diễn á. What to say to people, phải nói gì với mọi người. At first, lúc đầu, people thought the prince were ill. Lúc đầu mọi người nghĩ là cái vị hoàng tử này bị bệnh, bị ốm á. Because he seemed to be so different, bởi vì anh ấy dường như rất là khác biệt, khác lạ. But Tom was a clever boy, nhưng Tom là một cậu bé thông minh, and he learned quickly, và cậu ấy học rất nhanh. He had a lot of good idea, anh ấy có nhiều ý tưởng hay, and he was good at making important decisions. Và anh ấy rất giỏi trong việc ra những quyết định quan trọng. Soon everyone was sure that. Sau đó thì mọi người đã chắc chắn rằng the prince was well again, vị hoàng tử này đã khỏe trở lại rồi. Sadly, thật là buồn vì the king died before Edward was away. Why? Edward was away. Vị vua đã chết trong khi Edward đang ở xa. Prince Edward was now the king of England. Và hoàng tử Edward bây giờ là vua của nước Anh. Tom was very worried. Tom rất là lo lắng. He didn't want to be king. Anh ấy không muốn trở thành vua. Luckily, thật là may, Edward heard the news. Edward đã nghe cái tin này and come back to the palace, và trở lại cung điện. He arrived just in time. Anh ấy đã trở về đúng lúc. Tom was about to become the king of England. Tom sắp trở thành vua của nước Anh. Edward and Tom tried to tell people the truth. Edward và Tom cố gắng để nói cho mọi người sự thật. I'm not the Prince Edward, said Tom. I'm Tom Canty. I'm the real prince. Real là thực, tôi là hoàng tử thiệt. We're sorry we lied. Chúng tôi xin lỗi, chúng tôi lied là đã nói dối. It was only a game. Chỉ là một cái trò chơi thôi. Edward looked poor and dirty. Edward trông thì nghèo và dơ, nên là mọi người didn't believe he was the real prince. Không có tin rằng anh ấy là người hoàng tử thiệt. But Edward took the work dish from the suit of armor. Nhưng mà Edward đã lấy ra một cái đĩa bằng sáp từ cái bộ áo giáp and showed it to everyone, và cho mọi người thấy. The work dish were the great seal of England. Cái miếng gọi là cái đĩa bằng sáp này là một cái giống như là cái ấn đó, mọi người. Cái gì ta? Cái dấu ấn, cái ấn của nước Anh. Và only the true king, chỉ có vị vua thực sự của nước Anh mới có được cái ấn này. So Edward became king. Sau đó Edward trở thành vua, but he remembers the adventure and lessons he learned while he was with Myers. Nhưng anh ấy nhớ những cuộc phiêu lưu và những bài học anh ấy đã học cùng với Myers. He was a good king and he helped people of England. Ông ấy trở thành một vị vua tốt và giúp đỡ mọi người ở nước Anh. He makes sure that life was better for poor people. Ông ấy muốn đảm bảo rằng cuộc sống sẽ tốt hơn cho những người nghèo. Edward and Tom was very good friends, and Tom became a very important man. Tom trở thành một người đàn ông rất là quan trọng, một người rất là quan trọng. He was never poor and hungry again. Anh ấy đã không bao giờ đói hay là nghèo trở lại nữa. Rồi, bây giờ mình sẽ viết những câu trả lời ngắn cho những cái câu hỏi sau. Đây là những câu hỏi yes no thôi mọi người ha. Thì chỉ cần trả lời yes no là xong. Sau đó mình trả lời câu hỏi Who did you think has a better life? Ai mà bạn nghĩ rằng có một cuộc sống tốt hơn, Edward hay là Tom, và tại sao? Why do you think the boys wanted to swap places? Tại sao bạn nghĩ rằng những cậu bé này muốn đổi vị trí cho nhau? 3. Do you want to swap places with anyone? Who and why? Bạn có muốn đổi đổi cái vị trí cho bất kỳ ai không? Đó là ai và tại sao? Ok, bài này sẽ kết thúc ở đây. Mình còn một cái phần nữa là mình kết thúc Family Tree mọi người ha. Đây là bài rất là dài và mình hy vọng rằng mọi người sẽ cố gắng tự dịch lại bài này ha. Và video này là kết thúc. Mình rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hy vọng mọi người sẽ đăng ký kênh để cho mình có động lực để ra được tất cả 6 quyển trong bộ sách này. Và mình xin chào mọi người.